disques associés, et puis elles permettent aussi relativement facilement de voir les corps étrangers intra-articulaires. Cela étant, même si c'est l'examen qui voit le plus de choses, l'IRM n'a aucun intérêt dans l'arthrose. Thì ở đây á, mình thấy là cái cụm từ có thể đánh giá của cái sụn của sụn khớp của khớp gối, có thể đánh giá được sụn trên, và thậm chí nữa là mình có thể thấy là các cái dị vật ở trong khớp gối. Có nghĩa là cái cộng hưởng từ ở vùng khớp gối mình thấy rất là nhiều thông tin. Tuy nhiên nếu đây là một cái trên lâm sàng nó là một cái thoái hóa khớp gối thì cái cộng hưởng từ không có lợi lọc gì nhiều hết. Il y a deux choses qui sont importantes dans l'arthrose. Có hai cái vấn đề quan trọng trong cái thoái hóa khớp gối. C'est le patient et ses douleurs. Cái bệnh nhân này cái bệnh La deuxième deux choses c'est le patient. C'est le patient et ses douleurs, c'est la première chose. Cái vấn đề thứ nhất là cái người bệnh nhân và cái đau của họ. Et la deuxième chose qui nous concerne, c'est la radiographie standard. Et ça s'arrête là. Cái thứ hai nữa là cái hình X-quang virus. Còn chỉ hai điều thôi, mình chỉ quan tâm. Nếu mà nói về thoái hóa khớp gối thì chỉ quan tâm hai điều: người bệnh nhân, cái đau của họ và cái hình X-quang virus, rồi ngưng ở đó, không có làm thêm gì nữa. Tout le reste, c'est de l'argent dépensé en pure perte. Ça ne sert à rien. Còn làm tất cả những chuyện khác mà mình giống như mình vứt tiền đi, không có để làm gì hết. Pourquoi? Tại sao? Parce que sur l'arthrose, en fait, vous n'allez rien faire si ce n'est un jour mettre une prothèse, c'est tout. Tại vì sao? Bây giờ nếu mà bệnh nhân bị thoái hóa khớp gối thì cái sau cùng thì làm gì? Thay cái khớp gối nhân tạo vậy thôi, không có điều trị gì khác hết. Vậy chụp cái hình này lên đâu có để nói gì. À l'heure actuelle, cela étant dit. C'est là. Maintenant, à l'heure actuelle, on n'a que cette solution-là, mettre en place une prothèse. Cho tới thời điểm này, cho tới bây giờ thì thoái hóa khớp gối thì cái điều trị của nó là thay khớp gối. On n'a pas d'autres thérapeutiques, mais il se peut qu'avec l'évolution des thérapeutiques, peut-être qu'un jour on pourra reconstituer le cartilage. Cũng không biết được, tại vì bây giờ những cái kỹ thuật này nọ kia nó phát triển rất nhiều, đâu biết được là trong tương lai thì người ta phát minh ra một cái việc là gọi như là tái tạo lại cái tổn thương sụn, thì lúc đó mới đánh giá cái tổn sụn. Et dans ces cas-là, l'IRM aura certainement un intérêt. Thì nếu mà một ngày nào đó mà về cái phần mà phương diện điều trị, về cái tiến bộ và nghiên cứu trong cái điều trị mà thấy rằng là phải tái tạo lại cái sụn khớp tốt thành công, thì lúc đó cái cộng hưởng từ để đánh giá cái sụn khớp nó mới có ý nghĩa. Alors, cela étant, on est quand même amené effectivement à étudier des patients qui présentent de l'arthrose en IRM, et les séquences les plus intéressantes pour nous, ce sont soit les séquences en écho-gradient, on en a parlé tout à l'heure, soit éventuellement les séquences en densité protonique, en turbospinéco, avec, comme je vous le disais, un TE qui soit adapté au contraste entre le cartilage et le liquide. Nhưng mà giờ trên thực tế thì bác sĩ vẫn chỉ định những cái hình cộng hưởng từ mà thoái hóa khớp gối, cho nên là chúng ta vẫn phải làm, vẫn phải đọc cái kết quả. Thì như có nói với các bạn đó là mình để đánh giá cái sụn thì mình sẽ dùng những cái xung là echo-K5, nhưng mà bây giờ thì chúng tôi làm những cái hình gọi là hình PD, mà mình chỉnh cái TD như thế nào đó để cho có cái tương phản tốt giữa cái dịch trong khớp gối và cái sụn khớp. Alors donc on l'a vu, le cartilage en fait il dépend des paramètres de votre séquence et en particulier du TE, et on va pouvoir éventuellement mettre en évidence ce qu'on appelle des chondromalacies, c'est-à-dire un épaississement du cartilage avec une anomalie de son signal. Et ça, c'est la première lésion qu'on va rencontrer au niveau du cartilage dans l'arthrose. C'est une lésion qui reste toutefois exceptionnelle. La plupart du temps, on arrive à un stade où on a déjà perdu de la substance cartilagineuse, où on est face à des ulcérations. Nói về cái sụn thì chúng ta biết rằng là tín hiệu của cái sụn, cái tín hiệu của cái sụn nó tùy thuộc vào cái xung mà chúng ta sử dụng là cái gì, các cái thông số trên cái xung mà chúng ta sử dụng là cái gì. Nói về cái bệnh lý của cái sụn thì có một cái mình gọi là cái nhuyễn sụn, thì cái nhuyễn sụn thì là cái sụn nó dày hơn một chút và nó tăng tính
hiệu ở bên trong của cái sụn. Thì cái nhuyễn sụn là có thể là một cái bất thường mà mình có thể thấy ở trên cái hình cộng hưởng từ của thoái hóa khớp gối. Alors voici par exemple ce qu'on peut voir sur différentes séquences. Vous avez ici un hypersignal localisé ici de cartilage au niveau de la rotule. Le cartilage de la rotule, c'est le cartilage du corps humain qui se prête le mieux à l'étude en IRM. Ở đây của mình là cái xương bánh chè ha, và cái phần này là cái sụn bánh chè ha. Thì trong cái phần sụn bánh chè thì cái tín hiệu bình thường của nó, nhưng mà chỗ này là cái chỗ bất thường, nó tăng tín hiệu hơn ở trong cái sụn bánh chè. Thì thầy có nhắc rằng là trong tất cả các cái sụn ở trong cơ thể của mình á, thì cái sụn bánh chè là cái sụn mà mình thấy rõ nhất tốt nhất trên hình cộng hưởng từ. Là, on a une séquence en turbospinéco-densité protonique et ici deux séquences en écho-gradient. Et pour ma part, je préfère ce type de séquence-là pour voir les cartilages où il me semble que les lésions sont plus faciles à analyser. Đây là cái hình mà turbospinéco mà xung PD có xóa mở. Còn đây là những cái loại xung khác, nhưng mà đây là những cái xung écho-gradient. Và theo ý kiến cá nhân của tôi á, thì cái xung này là cái xung mà mình dễ đánh giá cái thương tổn của cái sụn khớp nhất. Alors voici d'autres lésions et vous voyez qu'on peut voir quand même aussi analyser le cartilage de l'arthroclée, où ici on a un hypersignal que l'on retrouve ici sur l'arthroscanner. Những cái ví dụ khác về tổn thương của cái sụn khớp, cái này là ở cái thương tổn ở cái lồ cầu, ở cái phần ròng rọc của cái lồ cầu của xương đùi, thì trên hình cộng hưởng từ. Và đây là các bạn thấy là trong cái sụn của cái lồ cầu á, thì chỗ này là chỗ bất thường. Thì các bạn thấy hình CT có nghiên cứu tương phản hỗn khớp, nó đánh giá rõ hơn, dễ hơn so với cái hình cộng hưởng từ. Et les lésions du cartilage de la trochlée sont aussi fréquentes que les lésions du cartilage de la patella, sachant que sur la patella, les lésions elles sont soit latérales, soit médiales, soit centrales, alors qu'au niveau du cartilage de la trochlée fémorale, les lésions elles sont plus souvent au centre du cartilage. Cái thương tổn mà của cái sụn khớp của cái lồ cầu của xương đùi á, thì nó cũng thường gặp như là tổn thương của cái sụn của cái xương bánh chè. Thì cái tổn thương sụn của xương bánh chè nó có thể là ở ngoài, ở trung tâm hoặc là ở bên trong. Tuy nhiên cái tổn thương của cái sụn khớp của cái lồ cầu xương đùi thì thường là nó ở trung tâm hơn. Alors voici d'autres lésions, on voit ici des fissurations en coudon. On voit ici par exemple une chondromalacie où on a un épaississement du cartilage qui présente un caractère hétérogène en dessous. Et on a la chance ici de voir des anomalies signales osseuses sous-jacentes qui sont liées à la réaction de l'os sous-chondral du fait de la présence de lésions cartilagineuses. Đây là cái hình cộng hưởng từ ha, đây là cái xương bánh chè. Và cái này là mình có cái sụn của xương bánh chè, để đây mình thấy nó có một cái khe rách ở trong cái sụn của xương bánh chè. Một cái ví dụ khác nữa, cái trường hợp này mình gọi là nhuyễn sụn bánh chè, mình thấy ở cái vị trí này cái sụn xin lỗi, chỗ này là mình gọi là nhuyễn sụn, thì chỗ này là cái bề dày của cái sụn nó dày hơn bình thường, và cái tín hiệu chỗ này nó không có đồng nhất. Kèm theo nữa đó, những cái yếu tố để mà mình củng cố thêm cái chuyện có tổn thương sụn là ở đây mình thấy có cái phù ở cái tủy xương dưới sụn ở hai bên trên hình sagittal. Lý do là tại vì khi mà tổn thương sụn thì sẽ có những cái phản ứng của cái xương ở bên dưới, nó gây ra cái phù của tủy xương dưới sụn. Alors, il y a par contre une indication qui est très intéressante en IRM, ce sont les lésions cartilagineuses des enfants. Tuy nhiên cái cộng hưởng từ á, nó có một cái chỉ định rất là tốt và nó rất là có lợi trong những cái trường hợp mà tổn thương sụn ở trẻ em. En particulier dans la pathologie traumatique. Đặc biệt là trong trường hợp bệnh cảnh là chấn thương. En fait, face à un traumatisme du genou, le premier examen que vous faites, c'est une radiographie du genou, face et profil, éventuellement 3/4, éventuellement fémoro-patellaire.
Thì bình thường á, thì khi mà có một cái chấn thương của cái khớp gối thì người ta sẽ chỉ định cái X-quang một cái phim thẳng, một cái phim nghiêng, có khi là cách 3/4, hoặc là cái tư thế mà để khảo sát cái xương bánh chè và xương đùi. La radiographie va répondre fracture ou pas fracture. Hình X-quang sẽ trả lời cái gì? Có gãy xương hay không gãy xương? Si fracture, vous confiez le patient au chirurgien. Nếu mà có gãy xương thì mình sẽ gửi bệnh nhân tới phẫu thuật viên để điều trị. Si pas fracture, qu'est-ce qu'on fait? Bây giờ nếu mà chụp lên chấn thương, rồi chụp cái hình X-quang không thấy gãy xương, bây giờ làm gì nữa? Il y a un élément extrêmement important à rechercher sur une radiographie standard, c'est l'épanchement intra-articulaire. Có một cái điều hết sức là quan trọng khi mà chúng ta đánh giá cái hình X-quang trong trường hợp chấn thương là xem thử coi có tràn dịch khớp gối hay không. S'il n'y a pas d'épanchement sur la radio, le patient il rentre à la maison. Nếu như mà không có tràn dịch khớp gối ở trên cái hình X-quang thì cho bệnh nhân về nhà. S'il y a un épanchement, c'est qu'il se passe quelque chose à l'intérieur de l'articulation. Nếu như mà có tràn dịch khớp gối như vậy là chắc chắn có một cái chuyện gì đó nó đã xảy ra ở trong cái khớp. Ce quelque chose, ça peut être une lésion ligamentaire, ça peut être une lésion cartilagineuse, ça peut être une lésion méniscale. Cái gì đó là cái gì? Có thể là một cái tổn thương của dây chằng, có thể là tổn thương của sụn khớp, có thể là tổn thương sụn trên. Et chez les enfants, il faut absolument penser à ça, la lésion du cartilage. Đối với trẻ em thì bắt buộc các bạn phải nghĩ tới cái chuyện này. Đây, nó là cái gì vậy? Nó là tổn thương của cái sụn khớp. Vous voyez que cet enfant, il a un épanchement dans l'articulation, il a des ligaments croisés qui sont normaux, donc il a un genou qui est stable. Cái em bé này bị chấn thương, rồi có tràn dịch trong khớp. Ở đây là cái dây chằng kéo trước, cái dây chằng kéo trước này bình thường, có nghĩa là cái khớp gối đều vững. Et chez cet enfant, le cartilage est relativement fragile, et on voit ici qu'on a disséqué complètement un fragment de cartilage de la trochlée fémorale qui est allé se positionner dans le cul-de-sac articulaire. Il faut savoir que chez un enfant, cette lésion elle est particulièrement grave, parce que si cet enfant n'est pas traité, si on n'essaye pas de réinsérer le cartilage au niveau de la trochlée, forcément, cet enfant va développer une arthrose extrêmement précoce. Đối với trẻ em, tổn thương sụn rất là quan trọng. Trong trường hợp này thì đây là cái tụ dịch ở trong cái bao hoạt dịch ở trước cái xương đùi. Đây là cái sụn khớp của cái đầu dưới của xương đùi. Thì ở đây mình thấy là nó mất một cái miếng. Cái miếng này là cái miếng sụn khớp nó bong ra, nó nằm ở trong cái vùng tràn dịch này. Thì đối với trẻ em tổn thương của cái sụn khớp rất là quan trọng. Chúng ta phải phẫu thuật mang cái miếng sụn mà nó bong ra này để ghép lại ở chỗ này. Tại vì đối với trẻ em, nếu mà mình không có điều trị cái tổn thương sụn khớp thì nó sẽ xảy ra cái tình trạng là thoái hóa khớp gối sớm. Je vais toujours repasser. Alors les ostéonécroses, on en a parlé un petit peu au niveau de la hanche, on a vu aussi une image au niveau de l'épaule. C'est beaucoup plus fréquent au niveau de la hanche que du genou. Bây giờ nói về cái hoại tử xương côn trùng thì chúng ta cũng đã nói ở cái phần khớp háng, cũng đã nói ở phần khớp vai rồi. Thì ở khớp gối cũng có thể có, nhưng mà cái hoại tử xương ở khớp háng gặp nhiều hơn so với ở khớp gối. Et en fait, ce qu'on rencontre plus fréquemment au niveau de genou, c'est ce qu'on appelle des nécroses mécaniques plutôt que ce qu'on a vu au niveau de la hanche, qui correspondent à des nécroses systémiques, qui sont liées à des maladies générales. Đối với cái hoại tử xương mà ở cái vùng gối thì chủ yếu là những cái hoại tử có nguyên nhân cơ học, trong khi đó cái hoại tử xương mà ở khớp háng thì chủ yếu là do cái nguyên nhân toàn thân. Alors la sémiologie, c'est un peu la même qu'on a rencontrée au niveau de la hanche, avec ici des structures liserées en hyposignal, avec un œdème périphérique. Et vous voyez que très rapidement, au niveau du genou, en fait, cette lésion de nécrose va entraîner une dissection de la plaque osseuse sous-contrale et entraîner des lésions cartilagineuses irréversibles. Như ở cái khớp háng thì cái hoại tử xương đó, chúng ta thấy ở đây là nó có một cái viền đen ở ranh giới của cái tổn thương, và sau đó thì mình thấy nó là cái phù ở trong tụy xương rất là rộng. Và đối với cái khớp gối
thì sau một cái hoại tử xương thì nó nhanh chóng nó tạo ra một cái một bong cái phần cái vỏ xương và nó kèm theo nữa là có khi là nó mất luôn cái phần sụn và mất cái phần sụn khớp này nó không có hồi phục. En fait, c'est vraiment ça qui est le plus important. C'est ce qu'on appelle la plaque osseuse sous-chondrale avec la couverture cartilagineuse qui protège l'os sous-chondral. Cái vỏ xương cộng với cái sụn mà ở vỏ xương thì thường nó là cái để bảo vệ cái phần xương dưới sụn. Tant que la morphologie de l'os sous-chondral est conservée, si on met le patient en décharge et s'il béquille, on peut sauver son genou. Nếu như mà si le cartilage est respecté et la plaque osseuse sous-chondrale, cette zone qui est située juste sous le cartilage, si ça c'est respecté, on peut encore sauver le genou. Nếu như mà cái phần mà cái vỏ xương ở dưới sụn và cái sụn mà nó còn bình thường thì mình có khả năng mình còn cứu được bệnh nhân, mình có thể điều trị được cho bệnh nhân. À ce stade-là, il est trop tard et on mettra une prothèse. Và trong cái trường hợp mà cái phần mà cái xương dưới sụn này nó bị hư, nó bị bong ra thì cái này là trễ rồi, cái này chỉ có thay khớp thôi. Alors vous voyez que contrairement à la hanche, ces nécroses, elles se caractérisent souvent par des œdèmes assez diffus et beaucoup plus rarement par les images caractéristiques de nécrose systémique. Trong cái trường hợp này đó là cái phần phù của tủy xương nó lan tỏa rộng hơn là so với cái phần mà tổn thương mà hoại tử xương mà có nguyên nhân toàn thân. Voilà un autre type de nécrose où on a vraiment là un hyposignal relativement diffus et on voit vraiment bien que cette image est totalement différente de ce qu'on voyait tout à l'heure sur la hanche, parce qu'il s'agit en fait là d'une nécrose mécanique par des contraintes au niveau de l'os plutôt qu'une maladie générale. Ici, c'est plus souvent mécanique que systémique. Et de ce fait, l'image, elle est un petit peu différente du liseré qu'on avait tout à l'heure de manière caractéristique sur la hanche. Là, on a vraiment des images qui sont un peu moins typiques. Cái tổn thương mà hoại tử xương á, ở cái vùng gối á, thì chủ yếu đa số là do cái nguyên nhân cơ học hơn là cái nguyên nhân toàn thân. Thì cái hình của nó không có được đặc hiệu bằng so với cái thương tổn mà hoại tử mà cái nguyên nhân toàn thân. Mà mình thấy ở khớp háng, tức là cái ở trên cái phần khớp háng này do nguyên nhân toàn thân thì cái viền của nó rõ hơn. Còn trong khi đó cái này của mình ở đây là chủ yếu là cái chỗ này nó giảm tín hiệu và cái xung quanh nó cũng có giảm tín hiệu khác nhưng mà nó không có đồng nhất, không có thành một cái viền rõ. Et en fait, on est plus proche de ce qu'on rencontre dans les œdèmes en fait médulaires, ce qu'on voit dans les algodystrophies, dans les ostéoporoses transitoires ou dans les contusions osseuses. Cái này mình cũng có thể gặp trong những cái trường hợp mà mình gọi là loạn dưỡng đau do nguyên nhân thần kinh hoặc là một cái phù thoáng qua hoặc là do một cái dập xương. L'origine mécanique, ça veut dire il y a un trauma. Non, c'est pas traumatique, mais vraisemblablement c'est lié à la contrainte permanente en fait au niveau de l'articulation. C'est vraisemblablement des micro-traumatismes répétés. Plutôt qu'un traumatisme. Ça se soutient d'un obèse, surcharge ou c'est comment? Alors c'est plus fréquent effectivement chez les femmes à partir d'un certain âge, 60-65 ans, et qui sont en surpoids, effectivement. Mais ça peut survenir chez des gens comme vous et moi. Thì tôi có hỏi là thầy nói cái nguyên nhân mà hoại tử xương mà của vùng khớp gối á, thì chủ yếu đa số là do cái nguyên nhân cơ học hơn là nguyên nhân toàn thân. Nguyên nhân toàn thân thì ở trên cái bài khớp háng mình cũng có biết rồi, thì tôi mới hỏi vậy chứ cơ học nghĩa là sao? Thì là do chấn thương hả? Thì thầy mới nói là không hẳn, không chắc là do chấn thương, nó là gọi là vi chấn thương. Thì tôi hỏi vi chấn thương là sao? Thì thầy mới nói rằng là do nó bị chịu lực, nó bị những cái tác động lực nhiều hơn. Thì tôi có hỏi như vậy nghĩa là sao? Có phải là ở những cái người mà bị mập quá không? Nặng quá, cái sức nặng của mình đè ở trên khớp gối hay không? Thì thầy nói cái đó nó cũng là một phần thôi. Thường những cái này là gặp ở những cái phụ nữ lớn tuổi cũng có béo phì. Tuy nhiên
này cũng có thể xảy ra. Alors une